Bộ phim mở đầu với cảnh một công nhân đang làm việc trong hầm mỏ, thì bất ngờ chứng kiến một cảnh tượng kinh hoàng. Anh ta hoảng sợ cố bỏ chạy, nhưng nhanh chóng bị một thứ gì đó lao đến giết chết. Xin chào các bạn đã đến với kênh Pikachu Review Phim. Hôm nay sẽ mang đến cho các bạn một bộ phim kinh dị của Thái Lan, lấy chủ đề về một sinh vật ăn thịt người với tên gọi Omukade. Bộ phim gây ám ảnh cực mạnh cho khán giả, đặc biệt với những ai sợ những sinh vật nhiều chân. Không để các bạn đợi lâu, bắt đầu vào thôi nào. Lấy bối cảnh vào thời kỳ Thế chiến thứ hai, khi đế quốc Nhật đưa quân sang xâm chiếm Thái Lan. Bọn chúng tấn công và bắt những người dân bản địa làm nô lệ, biến họ thành tay sai và đối xử không khác gì súc vật. Trong số những ngôi làng vùng biên giới, có một ngôi làng đã dũng cảm đứng lên đấu tranh, nhưng sau đó đã nhanh chóng bị quân lính cưỡng chế. Duy nhất chỉ có ông trưởng làng tên No Tong là thoát được. Ông ta sau đó đã bí mật đột nhập vào các trại giam để giải cứu tù nhân. Binh lính khi biết tin liền lập tức đuổi theo, đi đến một hang động trong lòng núi. Hai bên giao chiến dữ dội, nhưng khi chuẩn bị bắt được No Tong, bất ngờ xe của phía quân đội Nhật Bản bị một sinh vật khổng lồ từ đâu xuất hiện chặn đường. Kể từ lần đó, nhóm binh sĩ được cử đi đã mất tích không dấu vết. Nhiều lời đồn cho rằng họ đã bị một sinh vật hình rết khổng lồ, sống trong núi với tên gọi Omukade ăn thịt. Quay trở lại phía quân đội Nhật, người được giao nhiệm vụ quản lý và giám sát các tù binh trong làng là một người đàn ông tên Akira. Khác với những sĩ quan đế quốc tàn bạo khác, anh ta không hề mong muốn cuộc chiến này tiếp diễn. Tuy nhiên chính sự nhân từ đó lại khiến Akira thường xuyên bị cấp trên là Nakamura của trách. Gã chỉ huy cho rằng anh quá mềm lòng và dễ dãi với đám tù binh mà chúng đang giam giữ. Hôm đó có một chiếc xe chở những cô gái trẻ được đưa đến doanh trại để làm thú vui cho gã chỉ huy. Trong đó có một cô gái tên là Sano. Tối đó cô được đưa vào phòng riêng với gã đàn ông. Hắn ta thích thú định làm trò đồi bại, nhưng bất ngờ liền bị Sano phản kháng dữ dội. Thì ra cô gái không hề yếu đuối như vẻ ngoài. Sau một lúc giằng co, Sano đã áp đảo gã chỉ huy, một nhát kiếm đâm thẳng vào đầu khiến hắn chết ngay lập tức. Đám lính canh nghe tiếng động chạy vào, cũng liền bị cô gái giết chết. Sau khi xong việc, Sano nhanh chóng bỏ trốn vào rừng. Tại đây có một cậu thanh niên trong làng tên Bunchu, cùng một sĩ quan người Anh tên Tim đợi sẵn. Thì ra tất cả đều là kế hoạch của bọn họ, muốn giúp Tim thoát khỏi doanh trại vì ông ta thuộc phe đồng minh. Thế là cả ba tiến về phía biên giới, đến khi trời sáng thì đến một con sông. Ngay khi chuẩn bị băng qua thì bất ngờ hai binh lính Nhật xuất hiện, cầm súng yêu cầu bọn họ đầu hàng. Trong lúc nguy cấp, từ trong bụi rậm một loạt đạn bay ra, khiến hai tên lính chết không kịp ngáp. Thì ra có hai tên tù nhân khác cũng vừa vượt ngục, nhìn thấy nhóm của Bunchu thì ra lệnh bảo anh đưa chúng theo. Nhìn thấy vũ khí trên tay hai tên tù nhân, anh ta không còn cách nào khác phải đồng ý. Lúc này trong khu rừng, một con rết khổng lồ nhiều chân đang quấn quanh một con voi còn sống. Trong tiếng kêu la thảm thiết của nó, báo hiệu cho một điểm không lành đang chờ phía trước. Cả nhóm 5 người sau đó băng qua khu rừng, đến một hầm mỏ bỏ hoang bên dưới một ngọn núi. Sano mang ra một cuốn sổ vẽ bản đồ khu hầm mỏ, được trưởng làng No Tong, cũng chính là cha cô gái để lại. Với thứ này bọn họ có thể băng qua ngọn núi, để đến được đất nước Miến Điện ở phía bên kia. Cả nhóm sau đó đến trước cửa hang, định nghỉ qua đêm để sáng mai tiếp tục hành trình. Trong lúc mọi người đang ngủ, Sano một mình đi sâu vào hang để thay quần áo. Tuy nhiên lại bị một trong hai gã tù nhân tên là Ravi theo dõi. Ngay khi gã ta vừa tiến lại gần, cô gái liền xông ra từ trong bóng tối khống chế hắn. Lúc này bên ngoài cửa hang, gã tù nhân còn lại bất ngờ bị một loạt đạn bắn chết tại chỗ. Ravi tranh thủ lúc Sano giật mình không chú ý, đã vội bỏ chạy khỏi đó. Phía bên ngoài quân đội Nhật mà dẫn đầu là Akira đã đuổi đến nơi. Một tên thuộc hạ người địa phương tên Renza, quan sát đồ đạc thì thấy trong nhóm vẫn còn hai người nữa. Akira quyết định để vài tên lính ở lại canh chừng Bunchu cùng Tim, còn bản thân thì tiến sâu vào hang động để truy lùng những người còn lại. Lúc này Sano vẫn đang cố ẩn náu, chợt có một con rết to tướng từ đâu xuất hiện bò lên người cô gái. Trong lúc chưa biết phải làm sao, bất ngờ tên thuộc hạ Renza xuất hiện, cầm dao đâm chết con rết. Hai người chạm mặt nhau và dường như họ đã biết nhau từ trước. Akira đến gần và hỏi có tìm thấy ai ở bên trong không, nhưng Renza liền nói dối rằng không thấy ai ở đây. Akira cũng không nghi ngờ, tiếp tục cùng vài tên thuộc hạ tiến sâu hơn vào hang. Phía bên ngoài lúc này, hàng chục chiếc máy bay của quân đồng minh xuất hiện, ném bom về phía doanh trại Nhật Bản. Đám lính Nhật bên ngoài cửa hang cố chống trả, nhưng liền ăn ngay một quả bom khiến miệng hang lập tức sụp đổ. Tiếng động khiến một sinh vật khổng lồ đang ngủ bên trong cũng dần thức giấc. Cả căn hầm sau đó chìm trong bóng tối. Akira tuyệt vọng cố tìm kiếm binh lính của mình, nhưng phát hiện một người trong số họ đã bị vùi lấp dưới đống đổ nát. Ở chỗ Bunchu cùng Tim, nhân lúc hai tên lính canh bị vụ nổ làm cho bị thương, đã lao đến giết chết một tên, người còn lại tên Tamura thì bị bắt làm con tin. Akira cầm súng chạy đến yêu cầu bọn họ nên ngoan ngoãn nghe lời, nhưng Bunchu liền khẳng định rằng quân đồng minh đã đến, và Nhật Bản sẽ thua trong cuộc chiến này. Nói xong liền thả tên lính, rồi cùng Tim bỏ chạy vào sâu trong hang, không biết rằng con quái vật kia đang luẩn khuất trong bóng tối. Quay lại chỗ Sano cùng Renza, lúc này vẫn đang dựa vào tấm bản đồ trong quyển sổ để tìm lối ra. Renza trước đây thực chất chính là đệ tử của cha cô gái. Bọn họ vừa đi giữa đường thì bất ngờ bị gã tù nhân Ravi chặn lại. Hắn buộc tội Renza là tay sai của Nhật, định nổ súng nhưng anh ta đã kịp thời lao đến chặn lại. Hai bên giằng co dữ dội và cuối cùng, Sano cùng Renza đã hợp sức khống chế được Ravi, sau đó đẩy hắn rơi xuống vách đá gần đó.
Tuy nhiên trong lúc không chú ý, sợi dây chuyền trên cổ cô gái cũng rơi xuống theo. Lúc này ở chỗ Akira cùng cậu thuộc hạ đã quay trở lại chỗ miệng hang để tìm lối thoát. Tamura đề nghị dùng thuốc nổ để phá đá, nhưng Akira ngăn cản vì sẽ rất nguy hiểm trong một không gian kín như vậy. Bọn họ sau đó đến chỗ binh lính bị đá vùi lấp lúc nãy, nhưng phát hiện xác cậu ta đã biến đâu mất, chỉ còn lại một vũng máu tươi kéo dài trên đất. Cảnh phim quay trở lại với Sano, định một mình leo xuống vách đá để tìm lại sợi dây chuyền. Đó là món quà mà cha cô gái trước đây đã làm riêng để tặng cô. Renza nghe vậy thì ngăn cản, bảo rằng mình sẽ xuống thay. Anh ta sau đó nắm chặt sợi dây thừng từ từ bò xuống. Nhưng khi đến nơi thì phát hiện gã tù nhân Ravi lúc nãy đã biến mất, chỉ còn lại vài vệt máu cùng một mảnh vải rách. Renza vội nhặt sợi dây chuyền định trèo lên, nhưng ngay lúc đó Ravi xuất hiện với cơ thể đầy máu, lao đến chụp lấy Renza định lôi anh xuống. Cái đầu của hắn tách khỏi cơ thể, biến thành một sinh vật hình hài ghê rợn. Trong lúc nguy cấp, Sano đã kịp xuất hiện, cầm lao đâm xuyên qua đầu con quái vật khiến nó bay màu ngay lập tức. Ở một diễn biến khác, Bunchu và Tim khi tiến sâu vào hang động, phát hiện một núi xương người phủ đầy máu tươi. Trong lúc còn đang hoang mang, từ đằng xa một cái xác bỗng dưng cử động, từ từ tiến đến chỗ bọn họ. Cả hai lập tức nổ súng, khiến sinh vật nhanh chóng ngã xuống đất. Bunchu tiến lại gần rồi bắn thêm một phát nữa, nhưng sinh vật đó bất ngờ đứng dậy lao tới tấn công. Tim nhanh tay đổ xăng từ cây đèn dầu lên người sinh vật, rồi châm lửa thiêu cháy nó ngay trước mắt. Sau khi ngọn lửa đã tàn, cả hai tiến lại gần cái xác để điều tra lai lịch của nó. Trong lúc còn đang hoang mang không biết đây là thứ gì, bỗng cơ thể nó bất ngờ lại cử động. Quay lại chỗ Sano cùng Renza, sau khi tận mắt chứng kiến một cái xác có thể di chuyển, thì nghi ngờ những người mất tích trước đây trong hầm mỏ cũng gặp phải chuyện tương tự. Sano lo lắng cho cha, vì lần cuối ông mất tích chính là ở hang động này. Cô hỏi Renza vì sao lại đứng về phía quân Nhật. Anh ta giải thích rằng trước đây từng được Akira cứu mạng một lần, thế nên anh muốn làm gì đó để trả ơn. Dù vậy Renza khẳng định mình vẫn đứng về phía cha của cô. Cảnh phim chuyển sang Akira cùng cậu thuộc hạ Tamura, đang đi thì phát hiện dưới chân mình có một vũng nước xen lẫn máu tươi. Lần theo dấu vết, họ phát hiện xác một người đàn ông chỉ còn mỗi cái đầu, đang treo lơ lửng ngay phía trên. Chưa kịp hoang mang thì Bunchu từ đằng xa bỗng tiến đến. Máu trào ra từ miệng anh ta, trước khi cả cơ thể bắt đầu biến đổi thành một con quái vật. Akira và Tamura liên tục nổ súng nhưng hoàn toàn vô tác dụng. Akira rút kiếm chém đứt đầu Bunchu, thế nhưng thay vì chết đi, chiếc đầu lại quay ngược ra phía sau một cách dị thường, rồi biến thành một con rết khổng lồ lao về phía Akira. Tamura kinh hãi vội vung kiếm chém mạnh một phát, khiến cái đầu của Bunchu văng ra xa. Cậu ta sau đó còn đâm thêm một nhát, để chắc chắn nó không còn cử động. Đi thêm một đoạn, cả hai phát hiện một lớp vỏ khổng lồ của một sinh vật quái dị nào đó. Tamura nghi ngờ đó là vỏ của Omukade, một loài quái vật trong truyền thuyết Nhật Bản, có khả năng ký sinh bên trong cơ thể người và động vật. Bọn họ sau đó vô tình đi đến gần nơi Sano cùng Renza đang ẩn nấp. Renza lập tức bước ra thu hút sự chú ý, để giúp Sano ở đằng sau không bị phát hiện. Cô gái lúc này bỗng nhìn thấy một bóng người ở đằng xa, nghĩ rằng là cha mình nên liền đuổi theo. Sano tháo sợi dây chuyền và thổi chiếc còi được gắn trên đó, với hy vọng cha sẽ nghe và nhận ra âm thanh quen thuộc. Tuy nhiên đúng lúc đó Tim bỗng xuất hiện, thông báo rằng Bunchu đã chết, và bọn họ cần rời khỏi hang động này càng sớm càng tốt. Bất ngờ những tiếng gầm gừ vang lên gần đó. Chỉ vài giây sau, hàng chục xác người chết từ đâu xuất hiện lao về phía cả hai. Sano cùng Tim hợp sức cố chống trả. Sau một lúc giằng co căng thẳng, bọn họ đã thành công tiêu diệt được toàn bộ đám thây ma. Tưởng rằng đã an toàn, nhưng bất ngờ Tim bị một thứ gì đó lôi đi mất dạng. Sano đến khi nhận ra thì xung quanh không còn một ai. Cô từ từ đi sâu vào hang động, và tận mắt chứng kiến một sinh vật khổng lồ hình hài đáng sợ, ngay trước khi bị nó túm lấy. Một lát sau, Renza tìm thấy sợi dây chuyền của Sano nằm trên mặt đất. Nghi ngờ có điểm xấu liền lập tức đi tìm cô gái. Bọn họ đi một đoạn thì phát hiện có một nhà tù. Bên trong là một người đàn ông đang ăn thịt sống. Bọn họ cầm vũ khí định tấn công, nhưng Renza nhận ra ông ta chính là trưởng làng No Tong, đã mất tích nhiều tháng trước. Anh thổi chiếc còi trên sợi dây chuyền của Sano. Người đàn ông nghe thấy âm thanh quen thuộc, ký ức đẹp đẽ năm xưa cùng con gái lập tức quay trở về. Nhìn thấy Akira cùng đồng bọn, No Tong tức giận lao đến định tấn công. May mắn Renza đã chạy ra can ngăn, giúp người đàn ông bình tĩnh lại. Ông ta sau đó giải thích rằng trong lần giải cứu tù nhân trước đây, đã bị một sinh vật hình rết khổng lồ tấn công. Ông ta may mắn rơi xuống một khe đá, nhờ đó mà sống sót đến tận hôm nay. No Tong sau đó hướng dẫn Renza dùng dung dịch của đám sinh vật kia bôi lên người. Nhờ cách này bọn chúng sẽ tưởng họ là đồng loại và sẽ không tấn công. Sau khi xong xuôi, No Tong đưa Renza tiến sâu hơn vào hang động. Cả hai băng qua một đám xác sống đang đứng bất động. Nhờ vào dung dịch trên người, bọn họ dễ dàng vượt qua mà không làm chúng thức giấc. Akira cùng Tamura ở đằng xa nhìn thấy sự việc, tưởng rằng ngon ăn nên cũng đi theo. Thế nhưng vừa đến gần, đám xác sống bất ngờ cử động và bao vây cả hai. Chúng biến đổi thành những hình dạng kinh dị, khiến bọn họ phải liều mạng chống trả. Trong khi đó, No Tong đã đưa Renza đến trước hang con rết đầu đàn. Ông ta bảo rằng nó được gọi là Tabong Plum, một sinh vật cổ đại đã sống ở đây suốt hàng trăm năm qua. Những con rết khắp hang động này đều là nô lệ của nó. Nọc độc của Tabong Plum có thể làm tê liệt con mồi, trước khi bị nó hấp thụ và biến họ thành những xác sống biết đi. Renza phát hiện Sano cùng với Tim đều đang mắc kẹt trong lớp da của con quái vật. Anh ta cố dùng dao rạch lớp da để cứu họ ra ngoài, nhưng ngay lúc đó sinh vật kia cũng bắt đầu cử động.
Ở phía Akira, đang chiến đấu với đám xác sống thì chúng bất ngờ liền bỏ đi. Chưa hiểu chuyện gì xảy ra, bỗng trước mặt cả hai xuất hiện một con quái vật khổng lồ đáng sợ. Hóa ra đó chính là con voi từng bị Ta Bong Plum ăn thịt trong rừng. Akira dùng kiếm cố tấn công, nhưng nó lập tức vỡ nát. Bọn họ vội bỏ chạy, nhưng Tamura nhanh chóng đã bị sinh vật kia đâm trọng thương. Trong giây phút cuối cùng, cậu ta lấy trong người ra quả thuốc nổ, và cùng con quái vật nổ tung thành từng mảnh. Dư chấn từ vụ nổ khiến hang động bắt đầu rung lắc dữ dội, hàng loạt con rết từ cơ thể sinh vật khổng lồ bắt đầu bò ra ngoài. Chúng lao đến tấn công Renza, nhưng may mắn Sano đã kịp thời trợ giúp cứu anh khỏi nguy hiểm. Chỉ trong chốc lát, cả hang động đã ngập tràn những con rết khổng lồ. Ta Bong Plum sau đó cũng hoàn toàn thức tỉnh, lao đến truy đuổi cả nhóm. Trong lúc bỏ chạy, Renza phát hiện Akira đang nằm thoi thóp bên dưới một đống đổ nát, liền dừng lại để cứu anh ta. Lúc này hang động đang bắt đầu sập dần. Những tảng đá đè lên người sinh vật khổng lồ, nhưng nó liền tự tách bản thân ra làm hai rồi tiếp tục truy đuổi bọn họ. Cả nhóm sau đó đến được một hồ nước ngầm, lối ra ở phía bên kia hang động. Trong khi mọi người đều đã bơi lên bờ thành công, thì Sano bất ngờ bị một xúc tu quấn chặt lấy chân. Cô gái cố gắng phản kháng, nhưng ý thức nhanh chóng liền mờ dần. No Tong chờ một lúc không thấy con gái trồi lên, cảm thấy lo lắng nên liền quay xuống đó để tìm. Ông ta sau đó phát hiện Sano đang bất tỉnh, liền lập tức lôi cô gái lên khỏi mặt nước. Tuy nhiên khi kiểm tra thì phát hiện cô ấy đã ngừng thở. Lúc này trong tâm trí Sano như lạc vào một thế giới khác. Cô cứ tiếp tục bước đi, cho đến khi nghe thấy âm thanh quen thuộc từ chiếc còi mà cha mình đã tặng. Lúc này tiếng gầm của con quái vật bỗng từ đâu cất lên. Thì ra nó vẫn chưa chịu buông tha mà đã tìm đến tận đây. 4 người đàn ông lao đến cùng hợp sức để trấn áp con quái vật, nhưng cũng không phải là đối thủ. Trong lúc ngàn cân treo sợi tóc, Sano đã bất ngờ tỉnh lại, cầm vũ khí đâm mạnh vào đầu con quái vật. 4 người sau đó hợp sức xé nát cơ thể sinh vật đáng sợ kia, trước khi Sano tung đòn kết liễu cuối cùng. Cả nhóm cuối phim đã thành công thoát khỏi hang động. Một chiếc xe chở binh lính Anh đến đón, và thông báo rằng Nhật Bản đã đầu hàng vô điều kiện. Nghe tin này Akira liền bật khóc nức nở. Anh sau đó bị áp giải về đồn, trở thành một tù binh chiến tranh. Thế nhưng Akira không thất vọng mà ngược lại, đây là lần đầu tiên sau nhiều năm, anh cảm nhận sự tự do đang đến gần với mình hơn bao giờ hết. Bộ phim đến đây cũng đã kết thúc. Bạn có suy nghĩ gì sau khi xem, hãy để lại bình luận bên dưới. Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh để không bỏ lỡ những bộ phim hấp dẫn sắp tới. Xin cảm ơn và chào tạm biệt.